Hello, xin chào tất cả mọi người. Lại là Amy đây. Hello mọi người. Xin chào tất cả anh em đang qua xem live nha. Hello Jennifer. Hello anh Tài. Hello anh Tú. Hello chị Mai. Hello mọi người. Em đang ở trong Sài Gòn. Sài Gòn nóng lắm mọi người ơi. Chỗ mọi người như thế nào? Sài Gòn lạnh lắm hả anh? Sài Gòn nóng mà. Hôm nay chỗ em còn mưa cơ. Hà Nội lạnh lắm em ơi, gửi ít nắng ra đây đi. Vâng, để em gói tí nắng gửi ra cho anh nha. Covid sắp toàn tới nơi rồi ạ. Vâng, giữ gìn sức khỏe nha mọi người ơi. Hai anh Hồng Phúc ạ. Mọi người ơi, hôm nay em đi làm á, xong rồi em đổ một đầy bình xăng hết 101 mọi người ạ. Nay giá xăng tăng quá. Thì như anh Linh đã đăng thì hôm nay chúng ta sẽ thảo luận về một cái tool không còn quá xa lạ gì với anh em Amazon, đó là HELIUM10, và anh Linh có mời về một chuyên gia rất là xinh đẹp, tối nay sẽ thảo luận cùng với mọi người. Mọi người có háo hức không ạ? Happy New Year anh David nha. Giá xăng tăng cao quá chắc đạp xe thôi. Thế mỗi sáng chị đạp xe đi làm là tốt cho sức khỏe lắm đấy. Không háo hức đâu. Ấy, anh xem là anh có háo hức mà. Chào Amy, này MC xinh quá. Amy cảm ơn nha. Vô đây chị để ngắm em xinh tươi, còn lại không biết gì nha.
Ok, vậy sau buổi livestream hôm nay chắc chắn là anh sẽ biết luôn. Vừa được ngắm em xinh mà vừa còn biết thêm kiến thức nữa. Quá là tuyệt vời. Quá là tuyệt vời. Hôm nay có khuyến mãi gì không Amy ơi? Có nha. Hôm nay thì mình sẽ share cái code giảm giá từ 1.200 đô xuống còn 399 đô cho tất cả các anh em xem cái livestream này. Anh em có thể bấm vào cái link ở dưới mà anh Eagle có đăng để nhận được khuyến mãi nha. Có cái code ý Eagle 1. Có háo hức em nè, háo hức để gặp phiên dịch xinh đẹp em nha. Vâng, hôm nay ai cũng xinh đẹp hết anh ơi. Không khuyến mãi quá. Mình có record lại không em? Dạ có anh nha. Làm gì để ra show bây giờ? 4 tháng rồi, đi học đàng hoàng mà vẫn toan hả em? Hello mọi người. Hello Shelvali. Hello, how are you? I'm fine, thank you. You? Good, good, very good. Hello, Shelvali. Hello, thank you for having me. Nice to meet you, and thank you very much for joining with us today. Absolutely, thank you for the invite. Yeah. How are you? It's late over there, right? It's like 9 p.m. Yeah, but it is, Wow. But it is the time for us to join a live stream because it is time for MMO like us. Gotcha. Yeah, no worries. Yeah, it's 9 a.m. So starting my day off right with you guys. Yeah. Thank you so much. So now the time for MC Amy Do to introduce everyone. Ok, vậy chắc là bây giờ mình sẽ bắt đầu cái buổi livestream ngày hôm nay mọi người ha. Thì trước khi bước vào buổi livestream ngày hôm nay thì mình xin giới thiệu Mr. Eagle Trịnh, admin của group Amazon Seller Việt Nam. Và hôm nay chúng ta có mời đến đây chị Jennifer Pham, Head of Marketing của cổng thanh toán LianLian Global. Và đương nhiên nhân vật quan trọng nhất của ngày hôm nay đó là chị Shelvali, sẽ là chuyên gia đến từ HELIUM10 đến để discuss với chúng ta về các vấn đề liên quan đến cái chủ đề ngày hôm nay. Rồi thì trước khi nhờ Jennifer will translate to English for Shelvali. Thì em xin phép là translate lại một vài lời từ bên phía Amy lại cho bạn Shelvali ngày hôm nay. Tại vì hôm nay là em cũng sẽ đóng vai trò là translator trong buổi livestream ngày hôm nay nhé các anh chị ơi. So thank you Shelvali for joining today's livestream, and we are very happy to have you on today's livestream. So just a quick introduce of the participants on this livestream. So first, Mr. Eagle, I think that you know him already, and along with this stream today will be Amy. Amy is our MC and also currently account manager from LianLian, and also myself. My name is Jennifer. So currently I'm head of marketing at LianLian Global Payment. Okay, so I pass back to Amy. Amy, em có thể tiếp tục nói về cái buổi livestream ngày hôm nay và cái chủ đề mà bên phía HELIUM10 và chị Shelvali sẽ có thể hướng dẫn cho các anh chị em sellers trong group của anh Eagle Trịnh hiểu rõ hơn về cái dịch vụ của HELIUM10 và những cái lợi ích mà HELIUM10 có thể mang lại cho phía các anh chị em seller nhé. Dạ vâng, ok chị. Dạ thì như anh Eagle có đăng tải những bài post trước đó về HELIUM10 thì em nghĩ rằng HELIUM10 không có phải là công cụ gì quá xa lạ đối với anh em Amazon Seller. Thì
hiện tại nó đang là một cái tool rất là phổ biến đối với anh em, bao gồm cả FBA, FBM và MBA vân vân. Thì như anh Eagle cũng nói luôn, thì nó như là một cái thanh bảo kiếm á, thì nếu như mà mình đang nắm giữ cái thanh bảo kiếm thì làm sao mình có thể sử dụng nó một cách tốt nhất. Thì ngày hôm nay rất là vui vì có chị Shelvali ở đây để có thể giúp cho chúng ta sử dụng cái thanh bảo kiếm đó một cách tốt nhất. Rồi thì trước khi bắt đầu cái chương trình ngày hôm nay thì em muốn mời anh Linh có nói đôi chút về cái chủ đề ngày hôm nay anh nha. Em mời anh ạ. Ok, cảm ơn em. Xin chào tất cả các anh chị em tham gia livestream hôm nay. Thì hôm nay thì do toàn là các em gái xinh đẹp không, nên hôm nay mình hơi đã cấp tí xíu, mặc áo vest anh em đừng có chửi nha. Tại thường từ xưa giờ mình không có mặc áo vest, mà hôm nay em mặc đồ xấu quá là bị lọt thỏm hết, nên hôm nay hơi đa cấp một tí xíu. Thì rất là cảm ơn các anh em đã tham gia livestream hôm nay. Thì chủ đề này thì theo Linh nghĩ nó là một topic rất là hot, mà anh em khi mà làm Amazon thì nếu mà không để ý tới cái topic này thì nó sẽ thực sự nó giống như là mọi người ai cũng biết tới HELIUM10, nhưng mà không phải ai cũng có thể dùng nó một cách thành thạo, dùng nó một cách thành thục và dùng nó để mà phát huy hết tất cả những công dụng của nó. Vì vậy hôm nay thì Linh mời chuyên gia Shelvali. Thì Shelvali là một chuyên gia về bán trên Amazon, có bán luôn hẳn trên mệt by Amazon và thậm chí là bán cả trên Walmart. Thì để hôm nay giới thiệu về chủ đề về HELIUM10 tất cả mọi cái, và tất cả mọi người, các anh em có thể là đặt câu hỏi về cái topic này. Chắc là nhờ Jennifer translate cho nó sơ bộ một tí thôi, ý chính để cho Shelvali nắm được cái vấn đề mình nói. Okay. So for today topics, as you will be the everyone knows you as representative of HELIUM10, so everyone is really expecting the how HELIUM10 can help the sellers, not only on Amazon and also in Walmart, how they can utilize the tool in order to generate the most volume of sales in this live stream. So hopefully that you, Shelvali, can bring the most value information to the whole community in this club and in this live stream today. Okay. Definitely. I am glad to provide as much information as I can this hour. So should I go ahead and share my screen? Yeah, okay. Definitely. Okay. I think we should start with that first. All right. Thì trước mắt là chị Shelvali cũng sẽ share cái screen để mà có thể là hướng dẫn cho các anh chị em hiểu rõ hơn về cái cách vận hành của HELIUM10 ngày hôm nay nha. Thì chắc em sẽ nhờ anh Linh là zoom out cái phần màn hình của Shelvali với được không ạ? Ok, anh đang Okay, Mr. Hold on, Mr. Eagle, just gonna zoom out your screen, so make it big enough everyone can see it. Okay. Cái này chắc em nhờ anh để centralize luôn cái màn hình của Shelvali với được không ạ? All right. Các anh ơi, các anh chị em ơi, không biết là các anh chị em có thấy được cái màn hình của Shelvali ở trên livestream và thấy rõ không ạ? Nếu các anh chị thấy rõ thì comment giúp em với. Còn nếu mà chưa thấy rõ thì cũng comment giúp em luôn nha. Em nói Shelvali là You can see my screen, right? Yeah, I can see, but I don't know why the screen very small. Wait a minute, I will adjust it. Yeah, so while he's figuring that out, maybe I'll talk a little bit, and Jennifer, you can translate. But HELIUM10 has over 30 tools. So in those 30 tools, you can really basically go
everywhere from product research to getting your listing on Amazon to actually marketing. So, running your advertising campaigns and really scaling your business. So today I'm going to dive into Black Box, which is one of many ways that you can do product research, but Black Box is our Amazon product research tool. So I feel like that's a good starting point for those of you that are looking for your first product or even your next product. And then of course, I'll try to make, touch on some of the other tools a little bit later on, but we'll start with Black Box. Okay, cool. Thì hôm nay Shelvali cũng sẽ muốn chia sẻ rõ hơn về thông tin của một trong những cái sản phẩm chính của bên phía HELIUM10 sẽ là Black Box. Thì cái Black Box này thì Shelvali cũng có chia sẻ là cái sản phẩm này sẽ hỗ trợ cho các anh chị em seller tối ưu về cái việc là làm sao mình có thể bán được tốt nhất ở trên Amazon. Và ngoài cái sản phẩm Black Box ra thì bên phía HELIUM10 cũng có hơn 30 tools khác nhau để hỗ trợ các anh chị em bán. Nhưng mà trong buổi livestream ngày hôm nay thì cũng sẽ tập trung chủ yếu vào tool Black Box. Nếu như mà trong trường hợp mình có thời gian thêm thì Shelvali cũng sẽ tư vấn thêm cho các anh chị nha. Okay, so I think you can go ahead with the Black Box. Hello, Shelvali. You can please you can share. And you share button on the tool. You no need to share. You no need to stop your camera. You said stop my camera? No. Now you click on share button. You see share button. Share button. Just click for share button and click on share screen. So you go down at the corner of your screen on the StreamYard, and then you see the button called share. Yeah, with the screen and the plus sign there. All so you click on that. Works? Oh, okay. I see. Perfect. I see. Okay. Okay. All right. Okay. Yeah. Brand new to this. Now. Sorry, guys. Oh, okay. Great. Okay. Okay. All right. Wonderful. So Black Box has many tabs. You have the products, keywords, competitors, niche, and product targeting. Now, what I'll demo today is keywords, but I want to explain just a little bit about each of these tabs. And Jennifer, in between, I'll try to give you some pauses for you to translate. But the products tab is when you are on Amazon and you type in something like, desktop table or bathrobe or anything, any sort of search term, right? And you go down and you click a listing, whatever listing comes up, that's what this products tab is looking at. So the products tab takes a look at listings that you can go in and you can make better listings for. Okay, so what do you mean by listing here? So you click in the categories or? So when you are on an Amazon page, right? And let's say I typed in bathrobe. And then I click any of these, listings. So these are all the listings. If I click on one, then this is what I'm calling a listing. This is the product page. So here you see that there's only, 4 images. When you have 4 images, Amazon gives you the ability to have 7 or more. So this person, if this would maybe appear, because this is a listing, we can have more images show up for. Does that make sense? Okay, so would you mean that in the products, right? So when you select keywords for a listing, right? So the Black Box tool will helping the sellers to add more pictures of listing. So that's one example. The Black Box tool actually has all of these filters. So here you can see, you have categories, your monthly revenue, how much is generated on average per month. We have the price point. So price point, being whatever it's set at value-wise, 25, 70, 100, whatever. The price point would be here. We have review count. I'm sorry. Maybe we can slow down a little so that Jennifer can translate to Vietnam because many sellers, they cannot hear English well. Okay. No worries. We have a lot of time, don't worry. Yeah. Okay. We also have, review count.
So how many reviews are actually showing up on the listing? If it's 50, 100 here, we don't have any reviews. You can see, usually you have the star count and how many ratings. We have review ratings, so 1 to 5 stars. And then shipping size tier and a bunch of other great filters. And that's just because at HELIUM10, we say that opportunity is not defined by us, but it's defined by the user. So for whatever your situation is, maybe you are looking to make 200, maybe you're looking to make a career change and make lots of money from it. Maybe you have little bit to invest or you have more to invest. All of those things matter. And so that's why we provide filters so you can narrow down what that opportunity really is for you. So that's why I mentioned the number of images as an example. So here we have, number of images. And maybe you're looking to go after a listing or a product page where you can make full use of all the space that's given. So you want to, instead of having a listing that you're looking at that only has 4 images, like that robe, you can go in and have 7 images. You can create video content. You can have great product description and bullet points. So just to be clear, this is for products researching on Amazon about listing, right? Okay. Yes. Okay, so this is one tab of our product research tool, which is called Black Box. So here you have, all of the tabs, and the one that I just explained is products. But in a moment, I'll demo keywords for you guys. So let me provide a quick translation for the watchers here, because their main language is in Vietnamese. So let me translate. Thì ở đây đối với cái sản phẩm HELIUM10 nhá, các anh chị ơi, thì tất nhiên là mình sẽ có nhiều mục khác nhau để mà có thể hỗ trợ các anh chị em tìm hiểu rõ hơn về các loại sản phẩm mà mình có thể nghiên cứu và nó có tiềm năng. Thì làm sao để mà mình lọc ra được những cái sản phẩm mà nó thật sự có tiềm năng này á, thì ở đây như các anh chị thấy là trong cái screen này mình có cái mục đầu tiên, tức là mục products. Thì trong mục products này mình sẽ có những cái phần khác nhau như là categories này, mình có thể lọc theo những cái mục khác như là monthly revenue, là cái doanh thu hàng tháng đối với cái sản phẩm listing đó là như thế nào, cái giá đối với sản phẩm đó là như thế nào, review count là bao nhiêu lượt đánh giá cho những sản phẩm đó ha, review rating là cái chất lượng của review đó, ví dụ như là 1 sao hay là 5 sao của từng sản phẩm luôn, shipping size tier nữa ha các anh chị. Rồi ngoài ra thì mình cũng sẽ có những cái filter là cái bộ lọc cực kỳ advanced và cực kỳ tối ưu. Ở đây là không chỉ đơn thuần mình xem dựa trên những cái doanh thu hay là những cái giá của từng sản phẩm, hoặc là cái review count là cái số lượng mà đánh giá, mình có thể lọc theo những cái như là sales year over year, là không chỉ đơn thuần là doanh thu theo mỗi tháng, mà mình có thể xem là cái lượng doanh thu đối với dạng sản phẩm này theo từng năm luôn nha các anh chị ơi. Và đồng thời á, là cái phần trăm mà giá thay đổi theo từng năm hoặc là theo từng tháng mà các anh chị có thể muốn xem luôn. Rồi ví dụ như là đối với một dạng sản phẩm thì mình cũng có thể coi là cái phần trăm thay đổi ở trong sales, cái phần trăm thay đổi ở trong doanh thu thì nó có xê dịch nhiều từ năm này qua năm khác nữa không ha các anh chị. Thì cái phần này thì các anh chị có thể screenshot lại sau buổi livestream ngày hôm nay, nếu như mà các anh chị mình đọc trong những cái phần này và chưa nắm rõ về những cái keyword, những cái từ vựng nào ở trong cái tool black box này của HELIUM10, thì các anh chị có thể inbox cho bên phía anh Yêu và Trịnh, và đồng thời là em và cả Shelvali, để mà có thể hỗ trợ thêm cho mình để hiểu rõ hơn về những cái keyword này, và làm sao mà mình có thể áp dụng được toàn bộ cái filter này để mình lọc ra được những cái sản phẩm mà có thể đủ tiềm năng để mà mình bắt đầu mình nghiên cứu và mình listing lên trên Amazon nha. Okay, so I think we can move. Okay. So the keywords tab is similar in terms of filters. So here you can see it looks kind of the same, right?
So the filters you have, the difference is a search volume section here. So search volume means essentially when you go to Amazon and you're typing something in, every time somebody types something in, it counts as volume. They're looking for it. It measures demand, right? So is it being searched for? Search volume, if you hover over, if at any point you are in HELIUM10 and you don't remember what it means, you can hover over this little question and it gives you a tooltip. So it tells you what it means. So here you have the estimated number of searches from previous 30 days. So if I typed in, 3,000, then that means that at least, that's a minimum of 3,000. It means at least 3,000 times there was a keyword that was put into that search bar in Amazon. So here, that's, about 100 times on average per day, which is pretty good, right? Like you have a good amount of searches that are being conducted every day. But this is just an input number I'm putting in as an example. It doesn't mean that you have to put in 3,000 or that's what, is a great product. It really is up to you. Maybe you want to put in 6,000. Maybe you want to put in less. Maybe you want to do 1,000. So it's really up to you. But minimum of 3,000 I'm putting in just for an example. And then you still have some of the same features or filters as the products tab. So you still have the monthly revenue. You also have the price point. So I'm going to put in, for an example, 25 to 75. And I'm, again, example numbers. You don't have to, it's changing, 25. And that's just because if you go too low, sometimes it takes away from your profit margin. So you will still have profits, but maybe it will be a lot less. And then you have 75 because sometimes the more expensive stuff is electronics. And when you think electronics, think about how much does it cost to source, right? So maybe it will cost you more just to get the same product because now you are sourcing something that is more expensive. So I'm not sure if you want to explain that much, and then I'll continue with some of the others. Yeah, sure. Okay. May I ask, what's the difference between the product segments and also the keyword segment? Because I see the future is similar to these two. Yes. Yeah. So the products, we were looking at listings, right? So the product page I showed you, you're looking for it will, when you click search or search right here in the product tab, it will give you a bunch of products. But when you click search in keywords, it will give you keywords. So keywords as in here, instead of me seeing this in the search results, I would see this word pop up instead. I see. Okay. So got it. It will look at markets as opposed to products. So keywords will give you markets. You can find markets that are in demand that people are searching for, but have maybe low enough competition where if you go onto the market with no reviews, you will still be able to compete in that marketplace. So does that make sense? The difference Yes, totally. Got it. Okay. Yeah. Cool. Thì em xin dịch lại là cái phần Shelvali hồi nãy cũng có chia sẻ. Thì ngoài cái phần mục products thì trước đó em cũng có sharing với mọi người á, là mình cũng có cái filters khác nhau để mà tìm ra những cái sản phẩm listing đủ tiềm năng để mà mình có thể xem xét và mình đẩy lên trên Amazon. Thì ngoài cái mục products ra thì mình cũng sẽ có mục gọi là keywords chứ các anh chị ơi. Ở phần keywords này á thì Shelvali cũng có đề cập tới việc là ngoài, nếu như mà trong trường hợp mình có những cái sản phẩm mình thấy là tiềm năng, tuy nhiên là ở trên Amazon thì cũng chưa có listing nhiều, nhưng mà mình muốn là tìm ra một cái cách để mà đẩy lên trên Amazon và mình có sales á, thì mình có thể sử dụng cái phần keywords này nhé các anh chị. Thì phần keywords này á, thì cái khúc ở trên đây các anh chị có thể thấy là cái search volume này thì nó sẽ dao động trong vòng 30 ngày vừa trải qua. Thì các anh chị sẽ tìm ví dụ như là những cái keywords mà mình muốn xuất ra có cái lượt search từ, ví dụ như là ở đây Shelvali có để số là từ 3.000 là minimum, và maximum thì các anh chị có thể để là ví dụ như 5.000 hoặc là 7.000 tùy vào nhu cầu của các anh chị ha. Thì cái con số này minimum nó cũng không phải là mặc định là 3.000 nhé các anh chị ơi. Mình có thể là để thấp hơn, ví dụ như là 1.000 hay là 500, tùy vào cái yêu cầu mà mình muốn đề ra và cái tiềm năng mà các anh chị có thể thấy cái lượng search
đối với cái sản phẩm mà mình đang dự tính list ở trên cái Amazon của mình ha. Và ngoài ra cái shop volume thì mình cũng sẽ có những cái filter khác, ví dụ như là doanh thu hàng tháng là monthly revenue như thế nào. Mình muốn là sản phẩm của mình là bán là ít nhất $25 là $25, hoặc là max sẽ là $75 là $75. Thì cái này cũng sẽ vẫn tùy thuộc vào cái tiêu chí của các anh chị nhé anh chị ơi. Ví dụ như có những cái sản phẩm điện tử đi, thì nếu như mà mình để cái giá thấp quá thì thật sự nó cũng không thể nào mà đảm bảo được cái tính là mình sẽ ra sales. Nhưng mà tuy nhiên là mình đi search theo cái dạng là keywords là cái từ mà mọi người sẽ hay search ở trên khi lên Amazon, hoặc tìm kiếm cái sản phẩm đó, hoặc tìm kiếm cái sản phẩm liên quan, thì mình sẽ xem luôn cái giá mà minimum hoặc là max như thế nào, và cái tầm trung bình average như thế nào, để mà mình xem xét nhiều phần khác nhau lại để mà mình đưa ra cái mức giá phù hợp nhất, và đưa ra những cái keywords mà phù hợp nhất để mà hỗ trợ mình có sales ở trên Amazon nhé các anh chị ơi. Thì ngoài ra những cái phần chính như là price, review count hay là review rating thì nó cũng similar, nó giống với lại bên phía product luôn. Thì ở dưới mình cũng sẽ có những cái advanced filters, là mình có những cái keys khác nhau nữa nha các anh chị. Thì ví dụ như là nếu như mà các anh chị sử dụng tool này mà mình có những cái thắc mắc mà cái keywords này, cái chữ này nghĩa là gì, thì trong cái từng cái mục á, đều có cái dấu chấm hỏi, thì các anh chị có thể click thẳng vào question mark là cái dấu chấm hỏi. Can you click in the question mark for me real quick, Shelvali? Ok. Thì các anh chị có thể xem ở đây là cái định nghĩa của cái cụm từ này là gì. Ví dụ như ở đây là cái review count, thì trong tiếng Anh nó dịch ra là average number of reviews for the top products. Thì cái này là cái số lượng trung bình của số lượng trung bình reviews cho các sản phẩm đứng top luôn nha các anh chị. Thì cái này mình có thể copy qua mình Google Translate cũng được, hoặc trong trường hợp ví dụ như là mình không hiểu nữa thì mình có thể là nhắn cho bên phía Shelvali để mà Shelvali có thể tư vấn kỹ hơn cho các anh chị luôn ạ. Rồi, okay, I think we can move next to next part. So we talked about the price points, and since I'm doing an example, I'll walk through some of these other filters so we can click search and actually see some of the results. Now, review count, as you saw, it's average number of reviews for the top products. We also have review rating. So maybe let's put in, have any of you ever purchased more than or less than 4 stars? Maybe Jennifer, you might want to ask your viewers if they've ever purchased less than 4 stars on Amazon. Ok, thì Shelvali cũng có muốn hỏi các anh chị em xem buổi livestream ngày hôm nay á, thì thường ví dụ như là mình đặt hàng ở trên online á, là có anh chị nào mà mình mua những cái sản phẩm mà có đánh giá dưới 5 sao, ví dụ ở đây là khoảng tầm 4 sao hay không? Thì nếu như mà anh chị có mua những cái sản phẩm đó thì mình có thể comment ở trong buổi livestream ngày hôm nay để mà mình xem là cái tính chất mà khi mà mình đánh giá mua hàng á, thì có phụ thuộc vào số lượng sao quá nhiều hay không nhé các anh chị ơi. Ok. Yeah, I did ask. We never buy product below Right? 4 star. Yeah, it's right. Yeah. Most people like high quality products, and they like knowing that they're high quality based off of the review count, right? So even me, I don't think I've ever purchased below 4.5 stars. So putting in a maximum of 4 is a great way to find products or keywords that have markets where you can create better products. So if you go onto the market and you have 5 stars compared to the market, which on average has 4 stars or below, then you have a great product that has the ability to have more traffic and more conversions. So yes, but there is one comment, seller that sometimes there are no other seller have the products, only some sellers, so they willing to buy product below 4 star, but it very rarely not popular. Yeah.
Yeah, for sure. Some people will buy below 4, others will not. And even as a seller, sometimes it can be difficult to find a supplier that can make a high quality product because the entire market is, a little bit lower. But again, if you are willing, any business has some sort of holdbacks. So if that is an obstacle that you want to find a solution for, and you are able to find a great supplier that can get you a really high quality product, then that can really pay off in that circumstance. So yes, sure. Mm-hmm. So I put in a maximum of 4 for this example. We have word count, so that just means, how long are the keywords, the search terms that are populating this result. So if you want, sometimes you can put in, a minimum of 2. And that's because, think about it, when you put in kitchen, right? Maybe you are thinking of just ideas. What can I put in my kitchen, or what can I buy for my kitchen? But if you type in, kitchen towel, or you're putting in maybe kitchen chairs, then you're becoming more specific about what you're looking for, which means that the person that's typing it in is ready to buy or is looking to buy something that's in that market. And that's why we recommend, sometimes maybe you do want to put in a word count of, a minimum of 2 or a minimum of 3, because the longer tail keywords will get you people that are really looking to buy things. Okay. Yeah. So I think this word count part is quite special about the tool. So let me translate a little bit about this. So can you go back to the word count part? Thì ở đây là Shelvali cũng có nhấn mạnh một cái tool ở đây cũng khá là, em nghĩ cũng khá là hay cho các anh chị mà muốn tìm cái phần keywords, những cái chữ mà khi mà Amazon buyers á, họ lên Amazon Marketplace, họ tìm những cái sản phẩm gì và họ đánh những cái chữ gì để mà họ mua cái sản phẩm đó, thì cái phần chữ word count này em nghĩ cũng rất là hữu ích cho các anh chị em sellers ở đây. Tại vì ở đây là không, ví dụ như là mình list một cái sản phẩm liên quan tới kitchen là nhà bếp đi, nhưng mà tuy nhiên là ở trong nhà bếp thì nó sẽ có rất là nhiều sản phẩm nhỏ, một danh mục sản phẩm nhỏ khác, ví dụ như là ghế ở nhà bếp, như là tiếng Anh là kitchen chair này, hoặc là kitchen tool là những cái sản phẩm ở trong nhà bếp, hoặc là kitchen knife là cái dao ở trong bếp. Thì ví dụ như dao mà mình cắt bơ với lại dao mà cắt thịt thì nó cũng sẽ đại loại nó khác. Thì cái phần word count ở đây là cái số lượng chữ mà người dùng hoặc là sellers họ sẽ search nhiều hoặc là ít, thì các anh chị có thể để cái con số word count này ở trong cái mục trên HELIUM10 này luôn. Và đặc biệt là đối với tool của Black Box thì các anh chị thường thấy là trên Amazon thường thì họ ít, sellers mình ít khi nào để là mỗi chữ kitchen, mình sẽ để một cái hàng chữ khá là dài luôn. Thì ví dụ như là word count đây mình muốn để là ít nhất là từ 10 chữ trở lên và maximum là khoảng tầm 20 chữ, thì các anh chị có thể là để cái con số đó mà mình muốn yêu cầu, mình để vào đây, và sau đó là mình sẽ generate và mình tạo ra những cái keywords mà thật sự có thể thu hút khách hàng mình thấy đến với sản phẩm mình, và từ đó là mình có thể là tạo ra sale, hốt sale nha các anh chị ơi. Ok. Anh bổ sung tí xíu ở chỗ. Dạ vâng. Cái này có nghĩa là cái chỗ word count đó là cái số chữ thôi, chứ không phải là nên mình có thể là mình để cái 2 hoặc là 3 hoặc là 4, có nghĩa là chữ chứ không phải là character, nên có nghĩa là chữ thí dụ như là chỉ kitchen, kitchen kitchen knife, hay là kitchen chair, hay là cái bamboo cutting, thì đó là mỗi cái điểm là một chữ, hai cái là 2 chữ. Okay, so we also have the categories. So this is a great way for you to find something. So you don't, when you want to sell on Amazon, it doesn't mean you have to know what product you want to sell. You can find products, right, like this. But maybe you are a chef or you love cooking. This is how you can find something that you are passionate about, or that you love, or that you feel like you would want to be in business for. So let's say we were interested in finding something that was in kitchen, then we could go to home and kitchen. We also have, kitchen and dining. Let's see if we can find it here. Handmade, kitchen and dining right here.
And then let's just put in something else. Maybe we also like, sports and outdoors. Okay, so I picked 3 categories. You can pick as many or, fewer as you would like, but I recommend that you play around with all of these filters because the great thing about having a tool like this is you can go through millions of products really quickly based off what you want. And sometimes you can find products that you didn't even know existed. So I put in, those 3 categories, but for you, play around with it and try to find, what is there a product that really speaks to you? We also have, I'm not going to go through most of these filters. Again, I believe Jennifer kind of mentioned, you can always hover the tooltips and translate it. But I will talk about these last 3 down here, just because I think our tool is one of the, if not the only tool on the market that actually does this. But on Amazon, most of the sales come from the top half of the first page. So some people will go to maybe page 2 or page 3, but a lot of that traffic is looking for those products that are really at the top. And so because most of the sales for the keywords come from that top half, we take a look and give you filters you can use to analyze that top half of the first page. So competitor revenue, I'll hover over so you can take a look at it. But it's basically, it'll take a look at those top 10 products and tell you how many are over a certain amount for revenue. So this is, a minimum, a maximum of the top 10 products. Do they have the estimated number that you're putting in? So if I put in more than 2,500 or more than 5,000 or more than 10,000, it's telling me that if I put in 5, right, then 5 of the top 10 products that show up for whatever keyword we're going to get in results has more than an estimated amount of more than $2,500 on average per month. So same thing for reviews. You have less than 50, 75, 150. If I put in, 5 or 6 or, any number, then you have at least 6 of the top 10 have less than, let's say, 150 reviews. So if you come onto that marketplace, 0 reviews, and you organically rank or sponsored rank, you run ads, and you rank at the top of that first page, then you will be able to compete because, of those top 10 products, most of them don't have thousands of reviews. So you can come on with fresh reviews and have a great product and still make sales. So that's what these revenue reviews and ratings look like. You also have, maybe of those top 10 products, you only want, you want to take a look at, okay, maybe 6 of those have below 4 stars or below 4.25. And you can kind of pick and choose that way. So I'll let you explain that before I click search. Okay, sure. Ở đây sẽ có cái phần advanced filter nữa ha các anh chị ơi. Can you go back? I mean, can you go to the left in the categories part? Yes. Thì ở dưới cái phần advanced filters ở đây thì mình sẽ có những cái categories là danh mục sản phẩm rất là nhiều, và như các anh chị thấy ở đây, ví dụ như mình sẽ có những cái danh mục như là home and kitchen, rồi kitchen and dining này, appliances, rồi clothing, shoes and jewelry. Thì Shelvali cũng có đề cập tới cái việc là mình không nhất thiết là mình sẽ nắm trước cái sản phẩm mà mình muốn list trên Amazon. Không nhất thiết là mình phải có cái sản phẩm trước trong tay, mà ở đây là các anh chị có thể tìm những cái sản phẩm tiềm năng và những cái category mà mình thấy là thông dụng ở trên thị trường của Amazon, thì mình có thể tùy chọn vào những cái category này, những cái danh mục này, để sau đó là mình sẽ lọc ra thêm những cái yếu tố khác. Thì những cái yếu tố khác này em sẽ đi sâu hơn về ở phần bên dưới. Shelvali, can you go down to the rating part? Yeah. Thì cái đặc biệt ở đây đối với cái tool HELIUM10 và cái tool Black Box này, thì ở đây có cái phần là competitor revenue. Thì cái phần competitor revenue này là doanh thu từ các đối thủ đối với những cái danh mục này, và đồng thời là nó cũng sẽ suy xét về những cái
tiêu chí mà các anh chị khi sử dụng tool mình để ở trong những cái mục khác nữa. Nhưng mà em muốn đề cập về cái phần mà mình xem về cái doanh thu của các đối thủ của mình á trong vòng 30 ngày. Thì đối với những cái sản phẩm mà được top 10 ranking á, là được xếp tốt nhất á, thì sẽ có doanh thu như thế nào. Ví dụ như ở đây là Shelvali cũng có lọc ra là ví dụ doanh thu là 2.500 đô trong vòng 30 ngày vừa qua, là trong vòng 1 tháng vừa qua. Và các anh chị có thể lọc theo số lượng, ví dụ như là 5 sản phẩm mà có ít nhất là 5 sản phẩm và nhiều nhất là 10 sản phẩm chẳng hạn, thì mình sẽ có doanh thu là 2.500 trở lên. Và mình có thể set những cái ví dụ như là can you go into the more than 2,500? Is there any other category? Thì mình có thể để ở đây là ít nhất là từ 2.500 trở lên này, hoặc là từ 5.000 trở lên và 10.000 trở lên. Thì cái này sẽ tùy vào cái nhu cầu của các anh chị luôn. Okay, can you go to the competitor ranking part? Okay, competitor reviews ở đây là mình cũng sẽ có thể xem luôn là đối với những cái sản phẩm này trong những cái danh mục này có bao nhiêu reviews đối với những cái top sản phẩm luôn ha các anh chị. Thì cái tools này mình có thể xem, và mình ví dụ như là mình bán sale như thế nào đó để có những cái reviews, rồi mình khuyến khích khách hàng của mình cho reviews. Thì đối với tâm lý khách hàng khi mua hàng thì bản thân em cũng vậy, em sẽ tìm những cái sản phẩm càng có nhiều sales và càng có nhiều review tốt thì cái phần trăm mà em chốt sales ngay tại đó thì nó sẽ cao hơn là đối với những cái sản phẩm mà em thấy chỉ có 1-2 sales mà review thì cũng chỉ là 1 đến 2 cái thôi. Thì cái độ tin tưởng của em đối với cái nhà bán hàng này thì nó sẽ thấp hơn đối với những cái nhà bán hàng mà có số lượng sales và số review lớn ha. Thì hồi nãy em thấy là anh Linh cũng có để một cái câu hỏi lên trên màn hình, thì không biết là anh có thể show lại câu hỏi đó để mà mình có thể trao đổi thêm luôn không ạ? Ok, ở đây anh có cái bổ sung ở chỗ competitor review chỗ này nè, có nghĩa là tại sao là phải less than 150 hay less than 50 hay less than 100, bởi vì là có nhiều seller á, khi mà chúng ta mới lên trên sản phẩm mới là chúng ta không có review, nên khi vào mà chọn đối thủ mà nó có quá nhiều review thì chúng ta cần phải xem lại. Đó là lý do tại sao cho này nó có cái tool như thế này. Có nghĩa là càng mình chọn càng ít đối thủ cạnh tranh thì khả năng mình vào mình tồn tại, mình đấu với họ được. Còn nếu mà đối thủ có nhiều review thì mình sẽ khó ở chỗ này. Ok, có một câu hỏi. Hi Shelvali, there are one question of seller about can you see? Yes. Yeah. So somebody asked, I still don't understand, why do we need word count? Does that mean the number of words for us to search? So no, it takes a look at what are other people typing in. So as a seller, you want to get inside of the buyer's mind, right? And we're taking a look at what is your prospective buyer, your potential buyer, typing into the Amazon search bar. So this is kind of a little bit about what I was talking about before. It's just an option, right, for you to filter your results. But usually when you have somebody typing in one word, then the one word can be sort of like inspiration. So if you're just like, the example I used was if you just type in kitchen, right, then you're looking at, okay, how can I decorate my kitchen? It doesn't necessarily mean they're looking for something specific. It's maybe they're just looking for ideas. So how can I decorate my house? But if I'm typing in multiple words, so more than one word, more than 2 words, right, then you're having more specific. So maybe I'm typing in blue sweatshirt for women, right? Then that's very specific. You're looking to buy something at that point because it's so specific. It's not just ideas. Yes, maybe you can be going through and you're looking for a bunch of blue sweatshirts, you're looking for a certain shade, but at that point, you're still looking to buy it, right? So word count is a way for you to filter buyer intent, possibly. So the more words there are, or you put in a minimum for word count, then you will possibly be looking at customers who are ready to buy, and you can have higher conversion rates for your listing once you have it up.
Okay, thank you Shelvali. Thì em cũng sẽ muốn chia sẻ lại cái câu trả lời của Shelvali đối với câu hỏi này ạ. Thì câu hỏi nói là I still don't understand why you need workout, là lý do tại sao mà chúng ta cần sử dụng cái chức năng là tìm cái số lượng chữ được dùng ở trên Amazon đối với những cái sản phẩm mà có tiềm năng á. Thì lý do ở đây là vì ví dụ như là cái tool HELIUM10 và đặc biệt là của Black Box á, thì sẽ hỗ trợ cho các anh chị sellers mình hiểu hơn và đi sâu hơn về cái tâm lý khách hàng khi mà khách hàng họ lên cái Amazon Marketplace và họ tìm những cái keywords nào, tìm những cái từ nào để mà mua cái sản phẩm. Thì đối với tool HELIUM10 thì cũng sẽ hỗ trợ cho các anh chị thay vì là mình chỉ list những cái sản phẩm như là chẳng hạn như là blue blanket là cái chăn màu xanh, thì mình có thể tìm những cái từ khác. Ví dụ khách hàng họ sẽ không tìm mỗi chữ blue và chữ blanket, họ sẽ tìm những cái ví dụ như là blue aesthetic blanket hoặc là blue blanket aesthetic blanket for kids chẳng hạn. Thì những cái cụm từ đó là HELIUM10 sẽ hỗ trợ cho mình để mà mình có thể reach, là mình có thể nhắm tới được những khách hàng khách hàng mà dùng những cái từ ngữ, những cái keywords khác nhau trên Amazon. Tại vì là nếu như mà mình limit lại word counts hoặc là limit numbers of words used, là mình hạn chế lại cái số lượng từ mà mình dùng trên Amazon, thì khi mà khách hàng search đó, nhiều khi là sản phẩm mình là cũng phù hợp với lại cái keyword đó, nhưng mà tuy nhiên là tại vì là mình không sử dụng và mình chưa sử dụng cái keyword app và mình áp vào trong cái phần listing của mình á, cho nên là khách hàng chưa thể thấy được cái sản phẩm của mình. Trong khi đó nhiều khi là sản phẩm của mình là cũng có rất là nhiều review tốt này, rồi giá thành cũng hợp lý này, rồi số lượng sale cũng khá là tốt, nhưng mà vì lý do keyword thì mình không có, cho nên là nó chưa reach được tới khách hàng đó ha các anh chị. Dạ rồi. I see somebody is commenting great tool here. Okay. Em thấy là có một anh cũng có comment là great tool và cảm ơn anh ạ. And also somebody is saying I've used HELIUM10. It's great products. Thank you. Okay. And I think we can move on to another special part of about the HELIUM10 and Black Box to show that how great it is, because I see that a lot of good comments and good reviews about your products already. All right, so I'm going to actually go ahead and put in a monthly revenue too, just for fun. Let's do something like, why not 4,000 on average per month. So this is minimum. On average, the keywords that will show up are making an average of 4,000 per month. Let's click search. So again, there were some filters that I didn't talk about, but you can play around and, hover, you don't have to click it. I think if you just put your cursor over the question mark, you'll be able to see what each one means. As you can see, you can even put in how many competing products are there in that marketplace. So here we have 20 phrases that were found based off of everything we put in. Here it says 20. Sometimes this will say 200 plus. So 200 plus is not a bad thing. 20 phrases only is also not a bad thing. It's more so we like to see less phrases because it means we really filtered down, right? So when you play around with the filters, sometimes you'll find more, sometimes you'll find less. 20 phrases, you don't need to panic. It doesn't mean that there's only 20 products or 20 markets left for you to actually pick from. It's just because we put in all those filters. We had the 5 of the 10 for more than 2,500 in revenue. We had the search volume, the monthly revenue. So there was a lot of filters we put in. And this is a good thing for me because I'm much more willing to go through 20 products and see what pops up as opposed to, 200 plus or going through manually on Amazon. Both you can totally do. But again, it's great for me just to be able to show you, the 20 phrases. So here you can see we have a lot of interesting seasonal products as well, right? So, but if you take a look at all of these, the actual search volume and price point, you'll see it matches the filters that we put in. So here we have
5,000, it's being searched for 5,000 times on average per month. And when I click the little graph icon, it even shows me how has this changed. So here it's talking about something that's Valentine's Day related. You can kind of see the difference, right, in the search volume. You go from something that's 250 times searched to upwards of 14,000 times on average per month. But it's a great way for you to filter, 30 days, 90 days. You can see it's kind of going down now because it's past Valentine's Day, 1 year, and then all time. But again, not everything is always like that. You also have something like milk dispenser, right? And that's not seasonal. That's just a product, right? That can be sold year round, and it's being searched for 6,000 times on average per month. And same thing, you can see how there was a spike, but again, it's still staying upwards of thousands in search volume pretty consistently. So it's not like it's very seasonal. There does seem to be a spike, but there's still pretty good search volume in the later days. We also have price point, the monthly sales. Sometimes in price point, I will say maybe it might be outside of that range you put in, but that's just because that's an average. So sometimes you'll find products when you click on these keywords that are, outside of that range. Not all of them will be, but because it's an average, sometimes you will see that. Monthly sales, how many on average monthly sales are being made for that keyword? The monthly revenue, the bestseller rank, title density, which I'll explain in a little bit afterwards, so Jennifer has some room to translate, and then the review count on average for that marketplace. So I'll go ahead and stop there, and then we'll move on afterwards. Thank you Shelvali. So ở đây thì Shelvali cũng có chia sẻ với mình là ví dụ như là mình để cái revenue là chẳng hạn như một tháng thì có thể là kiếm được khoảng 2.500 đô, thì sau khi mà đã lọc ra theo cái dạng filter đó thì ở đây như các anh chị có thể thấy là mình có 20 cái phrases, thì 20 cái phrases này thì nó cũng sẽ dựa trên cái danh mục mà các anh chị đã chọn, và đồng thời là cái filter mà các anh chị có thể để ở trên cái phần advanced filter này và những cái filter khác nữa. Thì ví dụ như ở đây đối với cái sản phẩm mà hot red for front door thì ở đây như các anh chị thấy là mình sẽ có rất là keywords đây. Cái đặc biệt mà HELIUM10 có thể mang lại cho phía anh chị là về cái phần search volume này. Thì cái search volume này khi mà các anh chị nhấn vào cái icon mà kế bên cái số 5003 á, search 5003 có nghĩa là cái số lượng volume đã được bán ra. Thì khi mà mình bấm vào cái icon này, can you click in the icon for me just real quick? Sorry. Which one? For which icon? The search volume icon, yeah. Thì các anh chị có thể thấy ở đây là cái số lượng sale theo từng tháng. Ví dụ như là trong vòng 30 ngày qua, in 30 days, thì cái số lượng sale nó như thế nào, và trong vòng 90 ngày thì số lượng sale nó như thế nào, và đồng thời là 1 year là trong vòng 1 năm qua thì cái số lượng sale nó lên xuống như thế nào luôn ạ. Can you click in the all time for me real quick? Thì ngoài ra là đặc biệt ở đây là mình không chỉ là xem 30 ngày, 90 ngày hay 1 năm, mà mình có thể là xem một cái khoảng thời gian dài luôn. Ví dụ như các anh chị thấy ở đây á, là nó sẽ trải dài từ đầu năm 2019 cho tới năm 2022, là tới thời điểm hiện tại luôn. Thì các anh chị khi mà mình xác định là mình bán với cái sản phẩm này chẳng hạn, thì mình thấy ở đây là cái volume á, mà bán ra thì như ở đây là ví dụ như đầu tháng 1 tới khoảng tầm em lấy ví dụ ở đây nhìn có thể là khoảng tầm tháng 3 đi, em lấy quý 1 đi, thì cái sales volume nó sẽ tăng đột biến lên. Thì các anh chị có thể dựa trên những cái tool này mình nốt lại những cái sản phẩm mà nó theo seasonal, mình có thể lên những cái kế hoạch để mà mình tìm những cái sản phẩm này và list cái sản phẩm này lên trên Amazon để mà đúng season để mà mình có thể mang sale về. Ngoài ra thì cũng sẽ có một số sản phẩm khác nó cũng không theo seasonal, nó không theo từng cái mùa, tuy nhiên là nó cũng sẽ có cái số lượng sales trung bình và lên xuống cũng khá là hợp lý. Ví dụ như ở đây là mình có sản phẩm Milk Dispenser, thì từ khoảng từ 1 tháng 3 2021 cho tới khoảng July 1st
2021 là ngày 1 tháng 7 2021 thì cái số lượng sales nó cũng lên xuống khá là đều. Nhưng mà một lý do nào đó thì ngày 1 tháng 9 thì cái số lượng sale nó vượt trội lên hẳn. Thì cái này mình có thể search thêm về lý do tại sao, ví dụ trend nào ở trên, ví dụ on TikTok somebody talks about the meal dispenser thì mình có thể search thêm là ví dụ ở trên TikTok thì user ở bên Mỹ thì họ bắt đầu họ có cái trend gì đấy, và mình có thể xem xét là đối với cái sản phẩm này, nó ví dụ như mình muốn đi đường bán hàng đều quy một năm á, thì mình sẽ tìm ra những cái sản phẩm mà nó có số lượng sales tăng đều. Còn nếu như mà các anh chị muốn tìm cái sản phẩm là chắc chắn là đối với cái mùa này, cái season này, số lượng sale nó sẽ tăng, thì mình sẽ note lại và mình lên kế hoạch phù hợp để mình đưa những cái sản phẩm đó lên trên Amazon để mà bán nhé các anh chị ơi. Okay, so I think we can talk about the BSR and also the title density. Ngoài ra thì mình có hai cái keywords ở đây cũng khá là quan trọng, là sẽ bao gồm là BSR và BSR và đồng thời là title density. Thì bây giờ phía Shelvali cũng sẽ giải thích cho các anh chị là hai cái mục này thì nó sẽ mang nghĩa như thế nào. Okay, Shelvali, can you help me out with the BSR and also Yes. the density? So BSR stands for bestseller rank, and the lower it is, the more sales that essentially that keyword or that product is making. Now, title density is something that we talked about on the Serious Sellers podcast from HELIUM10, and it's essentially measuring how many of those products in that marketplace have this keyword in the title. So that's a great way to rank on Amazon, is by having these words actually in the title section. So it's really useful to have a column that at a glance can tell you how many products in that marketplace actually are utilizing that space in their title. Now here you can see there's no products that have this keyword, even though it's being searched for 5,000 times on average per month in their title. So this is something you could capitalize on if you were going to, create this product. And I mean, this is not the product itself, right? We would open it up in a second, which I will. But, the products that are showing up in this marketplace, if you actually had this in the title, then that would show up right here. May I ask the BSR what it stands for? Sorry, bestseller rank. Bestseller rank. Yes. So the more sales that are being created for a specific product, the lower the BSR will be. So the more sales, the lower the number. Okay. Nó giống như mình đi học rồi đó, ai mà xếp học giỏi nhất thì xếp hạng nhất, ai học dốt thì xếp chót bảng vậy đó. Hạng lớp 40 thì số 40, mà xếp tới 40 là biết dốt nhất rồi. Dạ rồi, em hiểu rồi. Okay, I got it. Okay. Thì ở đây mình có một cái danh mục khá là đặc biệt cho các anh chị em, mà nếu mà mình muốn search cái sản phẩm luôn ha các anh chị ơi, là cái phần mục title density. Thì đối với cái phần danh mục này nó sẽ thể hiện là cái số lần mà seller họ list cái sản phẩm này theo cái keyword này ở trên Amazon khi sử dụng với HELIUM10 thì nó được sử dụng bao nhiêu lần. Thì ví dụ như ở trường hợp đây em thấy rất là đặc biệt luôn, mình có cái phrase là hot breath for front door, và cái search volume của nó hiện tại là tổng là 5.000 volumes. Tuy nhiên là cái số lần mà listing ở trên Amazon đối với cái keywords này á, thì nó lại là không ở cái mục title density. Thì cái này nó sẽ hỗ trợ rất nhiều cho các anh chị em seller ở cái phần làm ok, mình thấy cái sản phẩm này tiềm năng này. Tuy nhiên nếu như mà cái số lượng listing ở trên Amazon nó quá nhiều đi, thì cái phần mà mình pop up ở trên màn hình của buyer là khách hàng của mình, để mà có thể thấy và để mà vô xem rồi mua, thì nó sẽ không khả thi bằng cái việc là cái title density này nó thấp nha các anh chị. Mình cũng cần xem xét là giữa search volume và cả cái title density luôn ạ. Okay, I think we can move on. Okay. So we, once we take a look at this,
You can see here, the 0 for the Valentine's keyword, the heart wreaths for front door. But here you have 13. So 13 products in the milk dispenser search have milk dispenser in their actual title. So let's take a look at milk dispenser. You can click the little 3 dots and click view on Amazon. And it will take you to exactly what this is. Now, this looks like a simple product, right? It's fairly simple, It does. But it's insane how much money it's making, which is, for this alone, on average, 117,900. It's making good money for that product, for that keyword. And it's being searched up too. Now, once you're here, right, we can take a look at the actual products. So you can see that the price points are kind of lower than what we put in on average. And that's what I was saying. Sometimes you will find things that are outside of the market because, some will fit the actual price point we put in and some won't. So it can really skew the data because you have products that are like this appearing, and so it'll be outside the price point. But that's why it's a great way to go in and check. And you will have to do some validation. Black box is where you should begin your product research. It's not where you end it. So what we like to say is, once you put in your filters, right? I see that we're kind of nearing time. So once you put in your filters and you find some great products, right? Right now, this one says 20 phrases. I recommend you go back and you play around with the filters. You find some other products. Sometimes you will have the 200 plus appear. And find maybe 10 to 20 products that you think could possibly be something you are interested in or have, obviously are profitable. And once you find those, then you can validate them. You can open them up like this into Amazon with the three dots, and you can look, okay, does this fit my price point? What does it cost to make? And how you can do those things is by using the Chrome extension. So if you don't have the Chrome extension, you can just type in helium10.com/extension. When you go to it, it's free. So even if you don't have a Helium 10 account, you can just click add to your browser, and you would be able to open it up on your Amazon page. So when you do that, you can now click X-ray and see a lot of other high-level information you can use to figure out, okay, is this really a good market? Is this a market I want to enter? What is the estimated sales history of the products that are already there? A lot of times, when we want a good product, we want to pinpoint the customer demand. And you can do that by taking a look at some of the existing data that's already out there to get an understanding of if it's something that you can feel confident about entering. So a lot of really great information here, but I'll pause and let you kind of take over and do some of the explaining. I just want to ask, for this extension, you still have to purchase and pay for the service for Helium 10, right? No. So our Chrome extension is completely free, which I love always mentioning to people because it's so helpful. I believe there is, you can search up to 50 times using the Chrome extension at absolutely no cost. So 50 times is quite a few times as well. So if you're finding, your top 10 to 20, and then you're looking at this, you're pretty good. You're pretty solid. And we actually just crossed over 700,000 users too for our Chrome extension. So we're very happy about that. And it's really helpful. I'm just taking a look at X-ray, but there are, other segments to it. You have Profitability Calculator, so you can kind of input your expenses. So how much it will cost you to make maybe, and figure out, okay, is this profitable? Is this going to be in the green for me? Am I going to make cash out of it? You have inventory levels. You can check other competitors' stock levels. So if you see somebody's making a lot of money, it's a monopoly. It's, the one person's making a lot of money, but they're running low on their inventory. You can maybe come in with lots of inventory and cash in. You also have review insights. You can understand what do customers like or dislike. And then when you're making your product, you can say, okay, I see that my customers really like XYZ. I want to keep that. But I see maybe you're looking at a pillow, they're complaining about how the fabric is really bad. It pulls, there's runs, or maybe the zipper's too small. You can go in and say, okay, well,
my customers absolutely don't like this. They're not going to like this. Let me add a second zipper. Let me add better quality, breathable material. So you can use review insights to really make the emotional connection with the buyer and figure out where their head's at. So a lot of great stuff. That's great. I think that's amazing. Okay, can you go back to the black box so I can kind of translate of what you provided there. Thì em cũng muốn chia sẻ một chút về cái phần black box này mà Shelvali hồi nãy cũng có sharing với mọi người á. Thì ở đây là ví dụ như là đối với cái sản phẩm mà có cái keywords là meals dispenser thì cái tổng revenue hàng tháng nha các anh chị, hàng tháng trong vòng 30 ngày đổ lại là nó có doanh thu khoảng tầm là 117.000 đô, và số lượng search thì nó cũng sẽ gần 6.000 lượt search ở trên Amazon luôn. Đối với cái tuy nhiên á, là khi mà mình nói về cái phần title density á, thì nó sẽ nhỉnh hơn so với lại cái sản phẩm đầu tiên, ví dụ là hot bread for front door. Nhưng mà tại vì là đối với cái meal dispenser này á, thì cái sản phẩm này nó sẽ không đi theo, thường thì nó sẽ không đi theo dạng như là season, là không đi theo từng mùa, mà nó sẽ gọi là một cái sản phẩm là được dùng thường xuyên hơn. Thì ví dụ như nếu như mà các anh chị đọc vô cái cụm từ là meal dispenser và mình chưa có mường tượng được là cái sản phẩm này nó nhìn ra sao á, thì các anh chị có thể nhấn vô cái dấu 3 chấm ở góc cuối màn hình bên phải. Can you click on the 3 dots for me? Thì khi mà các anh chị mà mình bấm vô cái phần cái 3 chấm này nè, thì nó có một cái hay là mình có thể xem được cái sản phẩm nó nhìn ra sao và trông ra sao trên thực tế ở trên Amazon luôn, là nó như thế nào. Can you click on for me so that click the view on Amazon. Thì ví dụ như ở đây là chẳng hạn như meals dispenser thì bản thân em cũng biết là nó sẽ chiết cái sữa ra, nhưng mà em cũng không có biết là cái hình ảnh là cái chiết sữa ở đây là nó như thế nào, nó chiết làm sao, và cái giá thành đối với cái sản phẩm mà phổ biến nhất á, thì nó sẽ tầm khoảng bao nhiêu. Thì như các anh chị thấy ở đây là cái sản phẩm nó cũng có nhiều mức khác nhau, như là 12 đô 99 này, 31 đô 99, 55 đô 99. Tuy nhiên là khi mà mình quay lại về cái phần black box á, thì hồi nãy em thấy là hình như là cái giá trung bình em nhớ là khoảng tầm 33 đô. Tuy nhiên là do là tại vì cái phần đây là khi mà mình đánh cái meal dispenser, nó cũng sẽ có những cái sản phẩm khác nữa mà nó không có giống những cái sản phẩm bán được top. Như các anh chị thấy ở đây là nó có ghi những cái như là Stanley Commercial vân vân, rồi baby milk powder, tại vì nó có dính chữ milk, nhiều khi là milk xong rồi baby powder, xong sau đó là dispenser. Nhưng mà ví dụ như cái sản phẩm phổ biến ở đây nè, thì các anh chị có thể thấy luôn. Thì ví dụ như là mình sẽ xem là cái giá trung bình trên thực tế ở trên cái Amazon Marketplace á, là nó như thế nào. Xong sau đó ví dụ như là mình có thể tiến tới cái việc là tìm suppliers, và đồng thời là các anh chị có thể vô cái review của những cái sản phẩm này luôn. Mình xem là những sản phẩm này nó có những điểm yếu như thế nào, điểm mạnh như thế nào. Ví dụ đối với sản phẩm mình thì có thể là khắc phục những cái điểm yếu đó hay không. Và hồi nãy Shelvali cũng có đề cập một cái phần em nghĩ rất là hay cho các anh chị sellers coi buổi livestream ngày hôm nay luôn á, là đối với tool Helium thì các anh chị có thể là tải trực tiếp và đặc biệt là free luôn nha các anh chị, miễn phí ở trên Chrome extension luôn. Can you show the Chrome extension again for me? The page or the icon. Icon, there it is. Thì ví dụ như ở đây nếu như mà sau khi mà mình tải xong và mình chạy HELIUM10 ở trên cái Chrome của mình luôn á, thì các anh chị có thể thấy được là đối với những cái sản phẩm mà meal dispenser như thế này á, thì là cái data nó ra sao, cái ASIN nó sẽ như thế nào, giá thành, rồi ví dụ như là có những brands nào số lượng sales nó bán được nhất, những competitors của mình là ai, doanh thu của họ ra sao, cái BSA của họ ra sao luôn, rồi cái giá trung bình
giá trung bình là bao nhiêu, ví dụ ở đây nó ghi là khoảng tầm 25 đô, rồi tổng doanh thu đã generate được, đã tạo ra được từ cái sản phẩm meal dispenser này là bao nhiêu, thì nó dự kiến khoảng tầm là 2,7 triệu đô luôn. Và ngoài ra thì ngoài cái phần X-ray ra, besides X-ray, can you click on the icon again? Yeah. Thì ngoài cái phần X-ray này ra thì mình sẽ có cái đặc biệt hơn, như là ở đây là Profitability Calculator, là cái dấu mà cái phần mà có cái dấu phần trăm á các anh chị ơi. Thì cái này em thấy rất là hay ở chỗ là cái tool HELIUM10 thì cũng sẽ tính cho mình được luôn là cái profits của mình khi mà bán sản phẩm này nó sẽ là bao nhiêu. Ví dụ như mình bán ra là khoảng tầm em cho giá đây, ví dụ 1598 là khoảng tầm 15 đô 98. Và khi mà mình bấm vô cái Profitability Calculator là cái máy tính ra được lợi nhuận dự kiến cho mình luôn á, nếu như mà mình bán sản phẩm này luôn nè, thì các anh chị thấy ở đây ở dưới đây là phần net thì là 4.43 đô. Ví dụ mình bán ra khoảng tầm 15 đô 98 đi, thì mình có thể thu lại là 4.43 đô. Thì nói về cái phần margin là cái phần mà phần trăm lợi nhuận mình có thể thu lại được, thì khoảng tầm là 27 đô 74% ha các anh chị ơi. Và ở đây nó cũng sẽ đưa ra cho mình luôn là cái ROI cho từng unit, là cho từng cái sản phẩm á, là sẽ bao nhiêu phần trăm luôn. Thì em thấy cái này nó rất là chi tiết để mà các anh chị có thể đánh giá là sản phẩm này nó có thật sự tiềm năng hay không. Ví dụ như có những cái sản phẩm giá bán tốt, ROI tốt, net tốt, margin tốt, nhưng mà tuy nhiên về cái dimensions á, cái phần mà cái kích thước của nó lại lớn quá, thì nó sẽ dẫn tới cái việc là shipping rồi fulfill thì nó chi phí expense shipping thì nó cũng sẽ tăng lên, thì từ đó nó cũng sẽ ảnh hưởng tới cái việc mà lợi nhuận của mình luôn đó. Thì cái này em nghĩ là cái tool này nó cũng rất là đặc biệt và hỗ trợ rất nhiều cho bên phía anh chị em sellers. Ngoài ra là cũng sẽ có cái phần inventory levels. Thì inventory levels ở đây nghĩa là gì? Inventory level ở đây là giống dạng như là những cái đối thủ họ bán được, chẳng hạn như bán với cái sản phẩm meal dispenser này bán rất là nhiều, bán 1.500 units mỗi tháng đi, em lấy ví dụ chẳng hạn đi. Tuy nhiên là khi mà mình click vô cái inventory levels nè, can you help me click on the levels thing? Mình sẽ có thể xem được là đối với những cái người competitors của mình á, cái số lượng hàng mà họ đang có ở trong kho của họ là bao nhiêu. Thì ví dụ như ở đây là mình thấy là đối với sản phẩm này thì cái inventory nó đang running low á, là cái số lượng trong kho nó đang ít lại, thì mình có thể là triển khai nhanh cái sản phẩm này để mà đẩy sang kho bên Amazon. Thì giống như là mình sẽ canh cái lúc mà competitors mình bán hết rồi, thì khi khách hàng mình thấy là khách hàng của mình thấy là mình có hàng á, thì nó sẽ hỗ trợ cho mình là bán được sales. Thì không biết là cái này anh Linh có thể góp ý thêm để mà giải thích thêm về cái lợi ích mà những cái tools này có thể hỗ trợ tối đa cho các anh chị em sellers như thế nào không ạ? Thì thật ra là những cái phần mà về cái add-on này thì các anh em cũng dùng khá là nhiều, anh em cũng biết nhiều rồi, thì chắc mình sẽ mua tiếp qua phần khác và xem Shelvali xong rồi đó thì mình sẽ chuyển qua phần khuyên này. Có nhiều câu hỏi của anh em đang chờ. Okay. Shelvali, can you move next step and there are many questions. Yes, I saw. So I guess I'll just wrap it up around here. So in the Chrome extension, as I mentioned, we also have the review insights. So review insights, when you click it, and again, the last three, the profitability calculator, the inventory level, and the review insights, they work on product pages. So when you are inside of X-ray, so you click the three dots in black box, you came over to X-ray, then you're taking a look, you can click on any of these products, right? And when it takes you to the product page, you can run the next three to really get an idea for that product.
But going back, you also have a Find Suppliers on Alibaba tab. So when you click that, it will open up possible suppliers, right? And how much it might cost you to make. So this product, it said, it looks like it was like $16, 15, 16. But you have it being sourced for 80 cents to $1.50 USD. So this is a way for you to just really quickly, with just one click of a button, see how much it might cost you. It might be a little bit less or more depending on if you customize it a certain way based off the review insights we talked about. But you can then use this information when you go into a product page and you go to Profitability Calculator. You can input it in accordingly by the manufacturing cost and play around with the numbers to see what your profit margins would look like. When you have the review ratings, right, you would want to go into review insights, and you can select, a time period. So select maybe, August 1st to recently. You can input if you just want to see the negative reviews, just the positive reviews. Maybe you want to see all of them. You can input whatever you would like to see. So maybe I want to see all of them. I would be able to do that. You can also select if you only want verified reviews, only helpful, only images or videos, or even input a keyword. So maybe I want to see if this milk dispenser, if anybody's using it for something else other than milk. Maybe they're using it for, creamer for their coffee or something else. You would be able to input a keyword and click extract reviews, and you would be given all the information. So as Jennifer mentioned, TikTok made me do it. You see it right away. So now you know where the sales are coming from. Maybe here, if this was a market that you're like, yeah, you know what, I want to capitalize on this, you would maybe want to start creating TikToks. So it's so helpful in knowing how you want your marketing strategy to be. So you can even read these reviews and use some of this information you see, the top phrases, right? Here it says, these are not great reviews. This says did not work or only worked for or stopped working after. So maybe you want to test the longevity, but you also want to address this in your bullet points maybe. So in your bullet points, you want to write, this works for X amount of time, or there's a manufacturer's guarantee for, however long, or just provide your consumer with some confidence going into that purchase, because now you know what they're thinking, that you already are looking at what they're thinking, right? When they purchase your competitor's products. So how can you use this information to address it in your bullet points and your images? Maybe in your images, you want to have somebody happy, some sort of reference to TikTok, right? Or something that gets them excited about your product and provides value. So there's a lot of really great tabs here. I won't go into all of them. I just wanted to show you this and kind of explain how you can use this to your benefit. But really, the overall picture I want you to know in product research is there's no one right way to do it. You have all those filters. You can use keywords. The keywords tab I showed you is my favorite way to go about product research, but it does not have to be yours. You can select your products tab. You can maybe go through Amazon, but use those filters in black box. Narrow it down to maybe like 10 or 20 opportunities that you think you might like, and then go into Amazon pages, look at the price point, look at the X-ray, right? Use X-ray to see how are your competitors doing in that market. Look up what is it going to cost you to source, check your profitability calculator. Maybe take a look at the inventory levels, read up review insights. Is it something you can really fix? Is there a way you can stand out? How are you going to frame your product once you have it up? So these are all things you can kind of utilize to your benefit. And I did see one question that I want to go ahead and address. I saw somebody asked, is the Platinum package included a free access to ticket for the Freedom course? And that answer is yes. So if you have a starter plan, a Platinum plan, Diamond, Elite, the Freedom ticket course is included. The only account of it that does not have it is the free one. So if you are not paying for a HELIUM10 account, then no Freedom ticket is not included. But if you're Platinum, yes, it is. And if you don't know, the Freedom ticket course is
our award-winning FBA training course. So it's over 160 hours of just content that you can consume and implement, right? Don't just learn about these things, actually use them. And yeah, it's completely included. It's typically $997, almost $1,000. But with HELIUM10, it's as long as you have an account, it's covered for you. Ok, dạ, hồi nãy thì em thấy là có một cái câu hỏi ở đây là Is Platinum Package include a free access to ticket for Freedom Course? Thì ở đây là câu hỏi có nghĩa là nếu mà như các anh chị mình mua cái gói Platinum từ bên phía HELIUM10 á, thì sẽ có bao gồm luôn cả cái khóa Freedom Course ở bên phía Amazon luôn, đúng không anh Linh? Dạ, thì cái câu trả lời của Shelvali ở đây là khi mà mình đã mua cái gói Platinum từ bên phía HELIUM10 á, thì trong cái gói này nó cũng sẽ bao gồm luôn cái Freedom Course. Thì em nghĩ là mình sẽ mua một được hai luôn ha. Trong cái course này nó cũng sẽ hướng dẫn rất là nhiều, training rất là nhiều về cái phần content. Thì ngoài cái việc là mình tìm hiểu về cái sản phẩm research về cái keywords này, cái sản phẩm mà có tiềm năng ở trên thị trường Amazon Marketplace á, thì mình cũng sẽ nên là học hỏi thêm về cái phần content, làm thế nào mà mình đi cái description, cái giới thiệu về sản phẩm của mình như thế nào để mà có thể gain được cái trust là mình khiến cho khách hàng là mua sản phẩm ngay lúc đó luôn, thay vì là chỉ add to cart thôi ạ. Đó, ok. Anh xin bổ sung thêm tí nữa là Dạ như là khi mà mua cái tool HELIUM10 Platinum á, thì sẽ bên HELIUM10 họ sẽ cho mình các account để đi vào cái khóa là Freedom Course. Khóa đó nó sẽ hướng dẫn rất là chi tiết và cụ thể tất cả cách dùng cái công cụ HELIUM10 để cho mọi người có thể sử dụng một cách chuyên nghiệp và trở thành chuyên gia khi sử dụng HELIUM10. Thì cái bucket mà Platinum thì nó hiện tại nó đang có cái giá là $1.200 cho một năm. Thì Linh đang mấy hôm trước thì Linh cũng có deal cho những chương trình mà họ chỉ làm ưu tiên cho ở cái cộng đồng seller Amazon Việt Nam là từ giá $1.200 giảm xuống còn $399 cho cái gói bucket của một năm. Thì hôm nay trong buổi livestream này thì Linh cũng đã deal cho mọi người là vẫn tiếp tục được hưởng cái gói đó trong cái buổi hôm nay. Cái buổi hôm trước thì đã hết rồi, thì buổi hôm nay thì cái code nó hiện tại bây giờ nó đang active và nó chỉ active trong vòng 48 tiếng thôi. Thì trong cái link và cái code thì Linh cũng có để trong cái comment của cái livestream này, thì anh em nào mà có quan tâm thì tranh thủ đăng ký mua. Cái giá này giá là rất tốt, nó giảm đến gần 70% luôn. Và nó chỉ có trong vòng 48 tiếng, sau 48 tiếng thì nó lại trở về với cái giá cũ. Ok, thì chắc là chúng ta sẽ chuyển qua cái phần Q&A. Thì thời gian nó cũng khá là dài rồi. Hi Shelvali, maybe we'll change to Q&A question and now time for Ami will add you some question. Rồi, chắc là bây giờ mình cũng sẽ chuyển đến cái phần mà khá được các anh em ở đây mong chờ, đó là cái phần hỏi và trả lời. Thì trước khi tổ chức cái buổi livestream này thì anh Eagle cũng đã có đăng cái topic về các câu hỏi mà các seller quan tâm. Thì mình có tổng hợp được một số câu hỏi. Thì trong đó có một câu hỏi như thế này. Thì làm thế nào để chạy quảng cáo Amazon PPC với HELIUM10? Thì chắc là bây giờ là cũng sẽ nhờ bạn Shelvali này sẽ giải đáp đến tụi mình luôn. So Shelvali, hey, hello. Hello. We have questions. How to run Amazon PPC ads with HELIUM10? Can you answer this for me? Yeah, sure. So for running PPC ads specifically, we have a separate tool for that. So we have the Adtomic tool, and that's in collaboration with Prestazon. And it's great it's very complex. So I can either share my screen and kind of talk about it, but I do think we would probably need to do a different segment for that entirely, because it's quite complex in terms of, just explaining it. It's not complex to use, but it is complex to explain. But we have Adtomic. Let me see if I can just kind of screen share real quick and show you just a very brief
view into it. So this right here is the atomic dashboard. So you would need to have your token connected. If you are in Seller Central, you would want to connect Seller Central to your Helium 10 account, and you can do that by clicking the little drop-down icon and then clicking connections, and it will take you to the setup flow. So once you have that connected, your MWS token, you would be able to see this dashboard, and the dashboard kind of helps you get a better understanding of your PPC campaigns. So all of your problem areas, you can view it all in one sitting, as opposed to if you've been in Seller Central, you know there's so many reports, right? There's so many reports you have to go through, and then maybe you have to kind of do your division in an Excel sheet. But here you can do all of that in one sitting just by looking. So we have tacos right here and the ACOS. So in one sitting, you can see how is your PPC sales comparing to your PPC spend, and that will give you your ACOS. So here, for the time period, there's a little time frame up here. For this time period, we're taking a look at a 54% ACOS. So that's a little bit higher, but if you look at total ACOS, your tacos, as we call them, it's 16%. So there's some room. And tacos, what that is it's comparing your advertising spend to your total sales. So your organic as well as your advertising. So here you would be able to see all of your expenditure. How does it compare to the sales that you're making? And then below you would be able to see, your top 5 products by sales and spend, kind of really quickly identify your high ACOS campaigns where maybe too much money is being spent. But again, it's very relative, because if you compare the ACOS, right, your PPC spend and sales to your tacos, your overall, it's still profitable. So, just keep that in mind. You have your highest spend keywords and campaigns, and then you would be able to sort your metrics down below. I'll let you explain dashboard, and then I'll just talk about one more thing just to kind of wrap up that question. Em nghĩ cái phần này thì anh Linh chắc sẽ nắm rõ hơn trong những cái từ ngữ trong Amazon á, thì chắc em xin phép nhường lại cái phần này cho anh Linh nha. Ok, chắc là phần này thì nó là một cái add-on thêm ở trong cái HELIUM10, cái công cụ Attribute này. Thì mọi người mà nếu mà muốn chạy thêm cái phần chạy quảng cáo này thì sẽ trả thêm cái phần phí cho cái Attribute. Tuy nhiên nó có nhiều cái công dụng rất là hay giúp cho việc tối quá trình chạy quảng cáo của mình, cũng như là giúp cho việc tự động lên cam các thứ, và nó có nhiều cái chỉ số để mọi người có thể theo dõi. Thì cái chủ đề này thì nó khá là sâu, theo Linh thấy nó khá là sâu, và chắc là sẽ có một buổi mời bên chuyên gia trẻ ở bên chỗ HELIUM10, họ sẽ làm sâu hơn về cái chủ đề này. Và nếu mà mọi người có thể chạy được cái Attribute này thì nó cũng là một phần hỗ trợ rất là nhiều trong quá trình bán hàng trên Amazon. Hi Shelvali, this topic about Attribute is very wonderful, and I think maybe in next live stream we need Attribute deeply for BBC advertising on Amazon Roam, Shelvali, or another experts of HELIUM10. Yeah. You said we would probably need another stream for this specifically. I agree. That's why I said, I was like, this is a very, it's really interesting, and it's so beneficial to the bottom line of your business. I definitely think we would need more time to actually talk about that. I think it needs because this is also this is just the dashboard. We also have, the analytics, the actual ad manager, the suggestions, the change logs. So maybe we'll have to do, a different session just for PPC. Yeah. Today we do not have enough time for this. A lot of things. So thank you, Shelvali. Okay. And the next questions we want to discuss is how to measure competition in the market using HELIUM10. Yeah, so measuring the marketplace, there's a couple ways to do that. You can use Chrome extension. So the extension that I shared, it's great for you to use X-Ray just to see the estimated sales, kind of get a feel for what is the monthly revenue that is being generated on average per month.
by your competitors. Maybe compare that with the reviews that they have, you know, their bestseller rank, what is their just general overview for that product. But you can also see how their keywords are doing. So inside of X-ray, right, which let me see if I can just show it to you. We were taking a look at X-ray, and you had all this great information. You can also understand what are your competitors really doing to get those sales by just, let's say maybe we were interested in this product and then this one. You can, you know, select more than that, and you can click Run Keyword Search. And when you do that, this is how you can take a look at what are your competitors doing to get their sales. So which keywords is their product showing up for? And you can understand what kind of search volume those keywords have. You can see the Amazon recommended rank. Where does Amazon say if you should run ads for it? You have your competing products, your sponsored ASINs. So how many ASINs are actually running campaigns for that keyword? I mean, here you only have 65 searches, but 112 sponsored ASINs with more than 3,000. Maybe not, you know, the best keyword for you to be using, but it's a great way to get into your competitors' tactics, right? So that's one way you can do it. We also have the market tracker. So market tracker you can find in the analytics tab, but here you can create a new market. And just by creating new market, you know, you will put in your ASIN and keywords. And once you do that and you click create market, what will end up happening is you'll end up getting suggestions. So every time there's a new competitor on the market, you'll get a suggestion, and you can choose to track it or not and see how your product stacks up with your competitors. So those are just a couple ways, you know, really briefly, your Chrome extension X-ray, run your keyword search, but also use market tracker. Ok thì Amy ơi, Amy là hình như chắc Amy mạng bị lắc rồi. Ok, chắc là ok, để anh sẽ chọn. Maybe I should keep my screen shared so you can explain it as well, huh? Yeah, I think it's better. Okay, yeah, it's probably better. There we go. So I'll start with, see if I can find it. There we go. Yeah, được. Yeah. Thì Shelvali hồi nãy cũng Amy lại vô lại rồi. Amy ơi, Amy có thể chia sẻ lại cái câu hỏi mà hồi nãy Amy vừa mới hỏi Shelvali được không? Dạ, hồi nãy em vừa hỏi cái câu hỏi là cách để đo lường cái sự cạnh tranh trên thị trường bằng công cụ HELIUM10 đó chị. Ok, thì cái cách để mà đo lường á, thì Shelvali cũng có chia sẻ là mình có thể là sử dụng cái Chrome extension cho HELIUM10 ha. Thì ví dụ như là khi mà mình sử dụng HELIUM10 thông qua Chrome á, thì mình cũng có thể tham khảo được những cái sản phẩm và những cái keywords mà mình có thể chọn lọc ở đây luôn. Thì ví dụ như ở đây mình muốn chọn 2 sản phẩm, ví dụ là 2-piece automatic drink dispenser và cái sản phẩm ở dòng thứ 9 sẽ là meals dispenser automatic drink. Thì đấy, thì sau khi đó là mình sẽ chọn thêm một cái can you go, sau khi đó là mình sẽ vô cái phần run keyword search. Thì ở đây thì HELIUM10 cũng sẽ hỗ trợ cho các anh chị là mình sẽ tìm hiểu coi là những cái keywords nào á mà buyers là khách hàng của mình tìm kiếm trong cái thời gian gần vừa rồi. Thì ví dụ như là search volume của mình thì nó khoảng bao nhiêu, và cái tần suất mà search đối với những cái keywords được list ở trong cái danh sách này á, thì nó sẽ bao nhiêu, và nó có xu hướng giảm bao nhiêu %, xu hướng tăng bao nhiêu %, rồi sponsor ASINs là sẽ là bao nhiêu, số lượng sản phẩm mà đang compete là đang đối thủ của mình á là sẽ là bao nhiêu luôn. Thì cái này em thấy là nó cũng rất là chi tiết khi mà liệt kê ra cho mình những cái keywords mà nó có trend đi lên hoặc là trend đi xuống. Nếu mà đi xuống nhiều quá thì mình cũng nên xem xét lại. Ok, chắc là bây giờ cái lượt câu hỏi của anh em hỏi cũng còn khá là nhiều. Tuy nhiên cái thời gian livestream của mình nó cũng khá là lâu rồi, thì anh em xem thì cũng mệt, và Jennifer Shelvali thì cũng mọi người ở đây cũng
cũng hơi khuya rồi, thì chắc là những câu hỏi này Linh sẽ tổng hợp lại và Linh sẽ có một cái bot để mà trả lời cho nó đầy đủ tất cả mọi cái, và sắp tới sẽ làm những cái clip chia sẻ sâu hơn về cách sử dụng tool HELIUM10. Thì rất cảm ơn Shelvali đã tham gia buổi livestream hôm nay. Ok, chắc là Jennifer translate qua cho Shelvali xong mình dừng livestream ở đây. Mọi người cũng rồi, ok. Dạ rồi, em cảm ơn anh Linh. Mr. Igor mentioned that thank you again, Shelvali, for joining today's live streams to show the Amazon sellers community to know more about HELIUM10 and what benefits that HELIUM10 can bring to the communities as to, you know, go beyond and expand the selling and also understand about the market in Amazon. And since the live stream is kind of long, so I know like the viewers and also us is kind of, you know, out of energy. So after today's live stream, Mr. Link will, you know, consolidate the questions about HELIUM10 and provide a post. And also maybe after live stream, we can do another streams to talk about more tools and more benefits about HELIUM10, because I know you guys have more than 30 tools, right? So cannot speak in one section. Of course. And maybe like we can work on you know, instructing how to use HELIUM10 through different videos in the upcoming events. So again, thank you, Shelvali, for joining with us. Thank you for joining with us. Thank you so much. Thank you so much. Yeah, it's been a pleasure. We'll definitely have to do it again. Days. Thank you, Shelvali. Rồi, thank you. Rồi xin cảm ơn một lần nữa, xin cảm ơn các anh chị em đã xem buổi livestream tới tận ngày hôm nay, thì tới tận giờ này, tại vì là cũng khá là khuya và cái buổi livestream này cũng khá là lâu rồi. Ví dụ như các anh chị có những cái câu hỏi nào mà liên quan tới HELIUM10 và mình muốn trao đổi thêm á, thì các anh chị cứ comment ở trong cái video ngày hôm nay và cái livestream ngày hôm nay. Sau buổi livestream này thì em nghĩ là chắc chắn cũng sẽ có một cái video post trên kênh YouTube của anh Linh, đúng không ạ? Anh Igor đúng không ạ? Dạ vâng. Thì dạ. Rồi sau khi mà ví dụ như là các anh chị mình tổng hợp lại và mình vẫn có một số cái câu hỏi khác, thì các anh chị cứ thoải mái comment trong cái buổi livestream này để phía anh Igor và team HELIUM10 có thể là tổng hợp lại và sẽ làm những buổi livestream khác nhau nữa và những cái video YouTube hoặc là tổng hợp lại và đưa ra những cái post để trả lời cho các thắc mắc của các anh chị ạ. Rồi, một lần nữa xin cảm ơn anh Igor, cảm ơn Amy, cảm ơn Shelvali, thank you Shelvali đã tham dự buổi livestream ngày hôm nay, và xin chúc các anh chị viewer ngày hôm nay có một buổi tối thật vui vẻ và hẹn gặp các anh chị trong buổi livestream lần sau. Xin cảm ơn tất cả các anh em nha. Xin cảm ơn Shelvali. Thank you Shelvali. Thank you so much. Take care, you guys. Have a good night. Yeah, see you again. Bye bye. Yes. Bye bye. Yeah.